cuộc sống tình trường của Phùng Thiệu Phong, từ Nghê Ni, Triệu Lệ Dĩnh đến Dương Mịch, tại sao lại khó tìm được một gia đình ổn định đến vậy? Từ mối tình ngọt ngào thời trẻ với Nghê Ni cho đến bất ngờ với Triệu Lệ Dĩnh, chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong luôn là một vòng luẩn quẩn của sự theo đuổi và mất mát. Giờ đã 44 tuổi, anh thừa nhận, tôi từng nghĩ tình yêu phải nồng nàn, nhưng giờ tôi hiểu rằng được cùng nhau ăn một bữa cơm ấm áp và trò chuyện vui vẻ mới là hạnh phúc bền vững nhất. Tỷ lệ ly hôn 68% trong ngành giải trí có lẽ không phải vì anh không muốn có gia đình, mà là vì anh chưa tìm được con đường đúng đắn. Ai có thể ngờ rằng Phùng Thiệu Phong, người từng yêu Nghê Ni, kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh và từng bị đồn là theo đuổi Dương Mịch, lại có lịch sử tình trường có thể nói là để lại dấu vết khắp nơi, nhưng hiện vẫn sống một mình và chưa có gia đình ổn định. Chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong đã trở thành chủ đề nóng hổi kể từ khi anh bước chân vào làng giải trí. Mối tình đầu của anh với Nghê Ni từng được coi là cặp đôi vàng của làng giải trí. Cả hai không chỉ công khai chia sẻ ảnh nắm tay nhau mà còn hợp tác trong các bộ phim. Những tương tác trên phim trường tràn ngập sự ngọt ngào của tuổi trẻ. Vào thời điểm đó, công chúng kỳ vọng mối quan hệ của họ sẽ đơm hoa kết trái, nhưng bất ngờ nó đã kết thúc bằng một cuộc chia tay êm đẹp 3 năm sau đó, nguồn tin nội bộ tiết lộ rằng sự chia tay của họ phần lớn là do sự thay đổi công việc. Phùng Thiệu Phong bận rộn đóng phim cổ trang, trong khi Nghê Ni tập trung vào thời trang và điện ảnh. Việc thường xuyên chia tay đã dần bào mòn tình cảm ban đầu của họ. Cuộc hôn nhân của anh với Triệu Lệ Dĩnh còn bất ngờ hơn. Hai người gặp nhau trên phim trường, Minh Lan Truyện xuất hiện như một cặp đôi yêu nhau trên màn ảnh và lặng lẽ tiến đến bên nhau ngoài đời. Năm 2018, Phùng Thiệu Phong bất ngờ tuyên bố kết hôn. Ngay sau đó là sự ra đời của con gái anh, Hương Hương, khiến cư dân mạng phải thốt lên, hết tuổi thanh xuân rồi. Trong thời gian đó, anh thường xuyên bị chụp ảnh đi cùng Triệu Lệ Dĩnh đi khám thai và đưa cô đi công viên, nét mặt tràn đầy sự dịu dàng. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân tưởng chừng hạnh phúc này đã kết thúc chỉ sau hơn 2 năm. Thông báo ly hôn, với nội dung, chúng tôi sẽ cùng nhau nuôi dạy con cái, tuy nhẹ nhàng nhưng lại ẩn chứa một nỗi buồn sâu sắc. Một số phương tiện truyền thông suy đoán rằng sự khác biệt về tính cách của họ có thể là yếu tố then chốt. Triệu Lệ Dĩnh quyết đoán và có năng lực, có kế hoạch nghề nghiệp rõ ràng, trong khi Phùng Thiệu Phong lại tự phát hơn, đôi khi bỏ bê gia đình để mải mê tụ tập bạn bè. Sự xung đột quan điểm kéo dài này cuối cùng đã dẫn đến kết thúc của mối quan hệ. Về tin đồn anh theo đuổi Dương Mịch, dù cả hai bên chưa từng xác nhận nhưng nó vẫn là một chủ đề nóng trên mạng. Hai người từng hợp tác trong bộ phim truyền hình Cung điện Palace, nơi Thanh Xuyên và Bát Hoàng tử trở thành cặp đôi được yêu mến, và những tương tác ngoài đời của họ cũng rất thường xuyên. Một thành viên đoàn làm phim tiết lộ rằng Phùng Thiệu Phong từng đi đường vòng để đưa Dương Mịch về khách sạn, thậm chí còn chu đáo chuẩn bị món tráng miệng yêu thích của cô. Tuy nhiên, lúc đó Dương Mịch đã có tin đồn hẹn hò với người khác và tình cảm mơ hồ này cuối cùng cũng không thể đơm hoa kết trái. Sau đó, Dương Mịch kết hôn rồi ly hôn, và Phùng Thiệu Phong cũng trải qua hai mối tình. Khi xuất hiện cùng nhau, họ chỉ đối xử với nhau rất lịch sự, và những tin đồn trước đây dần trở thành chuyện phiếm. Nhìn lại chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong, không khó để nhận ra anh dường như luôn luẩn quẩn trong vòng luẩn quẩn, theo đuổi và thất bại. Có người nói anh quá thất thường, nhưng nếu tính toán kỹ, anh đều đầu tư nghiêm túc vào mọi mối quan hệ. Có người lại cho rằng anh không biết cách quản lý và không biết trân trọng hạnh phúc mình đang nắm giữ. Thực tế, trong giới giải trí, việc duy trì mối quan hệ của người nổi tiếng còn khó khăn hơn người bình thường. Theo thống kê hôn nhân năm 2023 của ngành giải trí, tỷ lệ ly hôn của các cặp đôi người nổi tiếng lên tới 68%, cao hơn nhiều so với mức 34% của dân số nói chung. Việc ít dành thời gian cho nhau, áp lực dư luận và xung đột sự nghiệp, mỗi yếu tố này đều có thể trở thành giọt nước tràn ly. Những trải nghiệm của Phùng Thiệu Phong chỉ là một phần nhỏ của ngành giải trí. Năm nay 44 tuổi, Phùng Thiệu Phong tập trung nhiều hơn vào con gái và sự nghiệp. Anh giảm bớt thời lượng đóng phim, dành nhiều thời gian hơn cho việc vẽ tranh và đọc truyện tranh cùng Tương Hương. Thỉnh thoảng anh chia sẻ những bức graffiti của con gái lên mạng xã hội, những câu chữ chan chứa tình yêu thương của người cha. Trong sự nghiệp, anh không còn bị ám ảnh bởi hình tượng nam chính trong phim cổ trang nữa mà chuyển sang đóng những tác phẩm hiện thực. Trong Núi, Sông và Trăng, năm ngoái, anh vào vai Chu Đệ, một người trầm tính, hướng nội, và khán giả đã thấy được sự đột phá trong diễn xuất của anh. Tuy nhiên, mỗi khi được phóng viên hỏi có dự định tái hôn không, anh luôn mỉm cười và vẫy tay, bây giờ ổn rồi, chăm sóc con gái thật tốt trước đã. Có lẽ việc Phùng Thiệu Phong không có gia đình không phải vì anh không muốn, mà là vì anh chưa tìm được con đường đúng đắn. Cũng giống như những người bạn xung quanh chúng ta, những người luôn lưỡng lự về chuyện tình cảm, không phải vì họ không đủ tốt mà là vì họ chưa gặp được người đồng điệu với mình và chưa học được cách cân bằng giữa bản thân và người bạn đời trong một mối quan hệ gần gũi.
Anh từng nói trong một cuộc phỏng vấn, tôi từng nghĩ tình yêu chỉ là đam mê, nhưng giờ tôi hiểu rằng được cùng nhau ăn một bữa cơm ấm áp và trò chuyện vui vẻ mới là hạnh phúc bền vững nhất. Danh tiếng của Phùng Thiệu Phong, chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh, đã trở lại với những bình luận của cư dân mạng. Cốt truyện này còn kỳ quặc hơn cả phim truyền hình. Sự vươn lên của Phùng Thiệu Phong từ một tay chơi thành tâm điểm chú ý trên thảm đỏ liên hoan phim Venice ở tuổi 47. Anh chồng thật lộng lẫy và cái ôm nồng nhiệt của anh dành cho nữ diễn viên Tân Chí Lôi tại lễ trao giải đã mang về cho anh vô số người hâm mộ. Cư dân mạng bình luận đùa rằng, chồng cũ của tôi đã trở thành nam phụ dịu dàng trong một tiểu thuyết về ông chủ bá đạo. Thời gian đã chứng minh anh là người chiến thắng thực sự, một diễn viên điềm đạm và ổn định. Danh tiếng của Phùng Thiệu Phong, chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh, đã trở lại với những bình luận của cư dân mạng. Cốt truyện này còn kỳ quặc hơn cả phim truyền hình. Thật lòng mà nói, ai có thể lường trước được diễn biến này chứ? 4 năm trước, khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính thức tuyên bố ly hôn, cộng đồng mạng gần như đồng lòng thông cảm với Triệu Lệ Dĩnh, tin rằng cô đã bị tay chơi, phản bội. Nhưng sau bao nhiêu sóng gió, tình thế đã thay đổi 180 độ. Phùng Thiệu Phong không những không lụi tàn mà còn thực sự đang trên đà thăng tiến. Hãy bắt đầu với điểm nhấn gần đây của anh. Bộ phim Hoàng hôn của anh đã lọt thẳng vào Liên hoan phim quốc tế Venice, một trong 3 liên hoan phim lớn nhất châu Âu, và đó không phải là kiểu thảm đỏ mà bạn có thể dễ dàng chen chân vào. Anh ấy mặc vest đen và trông cao ngất ngưởng, như thể vừa mới ra mắt. Bạn có tin được anh ấy đã 47 tuổi rồi không? Ban đầu, tôi đã đoán nhầm, nghĩ anh ấy 40 tuổi. Nhưng không, anh ấy 37 tuổi, sau này tôi mới nhận ra thị lực của mình không tốt lắm. Da anh ấy căng đến nỗi ngay cả camera HD cận cảnh cũng không thể thấy rõ. Vẻ ngoài của anh ấy thực sự nói sao nhỉ, cứ như thể anh ấy đã dùng bộ lọc làm đẹp, nhưng thực ra không phải vậy. Điều đáng chú ý hơn nữa là màn trình diễn của anh tại lễ trao giải. Ngay lập tức anh đã thu hút được vô số người hâm mộ. Khi nữ diễn viên chính Tân Chí Lôi giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất, một số người đã không giữ được nét mặt, không nhắc đến tên, nhưng Phùng Thiệu Phong lập tức mỉm cười vỗ tay, ôm chầm lấy anh, ánh mắt tràn ngập sự ngưỡng mộ. Bỗng nhiên, những từ đáng kính và sang trọng trở nên không thể chối cãi. Có người bình luận đùa rằng, chồng cũ của tôi đã trở thành nam phụ dịu dàng trong một tiểu thuyết về ông chủ bá đạo. Thực tế, đã có những dấu hiệu cho thấy sự nổi tiếng của anh đã dần hồi phục. Khi mối quan hệ mới của Triệu Lệ Dĩnh được công bố vào đầu năm nay, đáng lẽ cô phải là người được chú ý. Nhưng kỳ lạ thay, Phùng Thiệu Phong lại nhận được nhiều sự chú ý nhất. Lý do, tuy hơi ngại ngùng khi giải thích, là cư dân mạng cảm thấy bạn trai mới của cô không thể tự lập. Có tin đồn anh là một đạo diễn có tác phẩm không mấy nổi tiếng và ngoại hình khá bình thường. Tôi suýt viết là bình thường, nhưng quyết định đổi từ. Đứng cạnh Triệu Lệ Dĩnh, anh trông khá kỳ quặc, khiến nhiều người nhớ lại chồng cũ của cô, nói rằng chồng vẫn là nhất, thậm chí còn có những bình luận hét lên, còn phải do cha nuôi. Kiểu hành xử này thật sự rất buồn cười. Nhìn lại, khi hai người kết hôn, công chúng đã choáng váng bởi Phùng Thiệu Phong đã vướng vào vô số scandal, từ Dương Mịch và Nghê Ni đến Tống Thiến, An Di và Lâm Vân. Danh sách những cái tên còn dài hơn cả danh sách của một số chương trình tìm kiếm tài năng. Tất nhiên, một số lần hợp tác chỉ là quảng cáo thổi phồng, như lần hợp tác với Dương Mịch. Sau khi Hoàng Cung lên sóng, nhiều người đã bị cuốn theo mối quan hệ của họ và họ đã tận dụng đà phát sóng đó một thời gian. Nhưng cũng có những mối quan hệ chân thành, như với Nghê Ni. Hai người vô cùng ngọt ngào trong những lần xuất hiện trước công chúng, nhưng đáng buồn là cuối cùng họ đã chia tay. Anh bị chụp ảnh đi mua sắm cùng Lâm Vân, nhưng cả hai đều không phản hồi, khiến sự thật bị bỏ ngỏ. Sau đó, anh gặp Triệu Lệ Dĩnh, và hai người nhanh chóng kết hôn và có một đứa con. Họ từng có một thời gian hạnh phúc vô cùng, nhưng không may, vài năm sau, họ chia tay trong êm đẹp, và ai cũng nghĩ cô là người chịu thiệt thòi. Nhưng đó chính là cách mà ngành giải trí vận hành, bạn không bao giờ biết tập tiếp theo sẽ diễn ra như thế nào. Diễn biến năm nay khiến nhiều khán giả phải thở dài, thời gian quả là bậc thầy viết kịch. Đặc biệt là trong buổi phỏng vấn ở Venice, chứng kiến anh hùng biện và rạng rỡ đến mức nhiều cư dân mạng nói rằng họ đã quên mất hình ảnh đầy dẫy tin đồn của anh. Điều thú vị là, một số người hâm mộ đã lục lại ảnh cũ và so sánh, nói rằng ngoại hình của anh biến động như biểu đồ thị trường chứng khoán, và giờ rõ ràng anh lại đang ở đỉnh cao, cười. Không phải mọi chuyện đều suôn sẻ, những lời đồn đại về quá khứ của anh vẫn được khơi lại, và mỗi khi chúng xuất hiện trên các tìm kiếm thịnh hành trên Weibo, luôn có người đưa ra một câu nói đùa, đừng quên quá khứ. Nhưng thường thì, sự chú ý của công chúng đã dần chuyển sang công việc và những lần xuất hiện trước công chúng của anh. Hơn nữa, hàng loạt tranh cãi xoay quanh mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh trong năm nay chỉ càng làm nổi bật phong thái điềm đạm và kín tiếng của anh, ít nhất là ở thời điểm hiện tại. Còn liệu có sự đảo ngược nào trong tương lai không?
Ai mà biết được, liệu Phùng Thiệu Phong có bao giờ tìm được người sẵn lòng cùng anh chia sẻ bữa cơm ấm áp và chuyện trò về gia đình? Liệu mối quan hệ của anh và Triệu Lệ Dĩnh có trở nên hòa hợp hơn khi họ cùng nhau nuôi dạy con cái? Chỉ có thời gian mới trả lời được. Dù sao đi nữa, chúng ta phải hiểu rằng tình yêu không bao giờ là một sứ mệnh. Điều quan trọng hơn việc có một gia đình là tìm thấy chính mình trong mỗi trải nghiệm và tìm thấy cuộc sống mà bạn thực sự mong muốn. Bạn nghĩ sự thiếu ổn định của Phùng Thiệu Phong bắt nguồn từ việc thiếu định mệnh hay một cuộc đấu tranh nội tâm? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận.